những cánh hoa mềm màng tươi tắn. Nhờ có một bí quyết mà chính bạn cũng cần đến, sữa rửa mặt chống mụn Vaseline với chiết xuất từ nghệ và hoạt chất chống mụn Triclosan, giúp ngăn ngừa mụn và làm phai vết thâm hiệu quả, cho da bạn ngày thêm láng mềm. Vaseline cho vẻ đẹp tươi tắn như hoa, nên dùng kết hợp với kem chống mụn Vaseline.